Chào tất cả các bạn, mình là Cường. Mình sau đây mình xin được đại diện cho Vỉa Hè Ca Hát gửi đến mọi người một bài hát tên là Đã Lâu, sáng tác của Nguyễn Đức Cường. Hôm nay thì bài hát này đã được ghi hình tại khu vực hầm Ngư Lôi. Xin mời mọi người cùng lắng nghe. Chưa yêu một ai, vì có lúc con tim sao nghe con ngại ngần. Oh, nếu như tôi chưa yêu một ai, thì có lẽ con tim vô tư hát ca. Cuộc đời dẫu biết có lúc không là mơ, cuộc tình ấm áp thời gian cho em. Sống một mình cũng tốt, cười nói những lời vô tư, làm nhiều điều mình thích ngay đến nơi mình muốn, ăn bao nhiêu những món quen thuộc, yêu đời tự do. Nếu như một ai đó muốn nén ở lại bên tôi, đừng vội làm thêm những bối rối rồi lặng thinh. Thương kia cũng đã vơi đầy bao nhiêu cho vừa. La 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 la. Lâu rồi tôi chưa yêu ai. La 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 la. Lâu rồi tôi chưa yêu.